Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 7 giảng về đời Thượng Ngương. Xin các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Tiếp tập 7. Một khi 18 nước phục tùng thì tam giới công đồng hội hiệp để trừng trị những người hung ác và ban thưởng người hiền lương. Và có thơ rằng người hung chết rất chật thay, nhìn Nam Bắc thảm ngày rầy cho dân. Mấy người còn được sát thân thì là đài ngọc cái lân nước kề. Lời ông sư vải bán khôi, thiên đàng địa ngục hiệp sang, trung ương tam giới xuê sang phỉ tình. Nói cho bá tánh làm tin, đừng mê đạo khác mà quên Nam Đình. Đến chừng gặp hội bình minh, gươm nào tội nấy chớ tình thở than. Tiếp lời ông Ba Thới, sâu tam giới hội lại một ngôi, muôn dân lạc nghiệp Chúa tôi thuận hòa. Đúc hình giáo chủ hiền lành chừng đó sum vầy, quần thần cộng lạc mấy ngày vui chơi. Đến đó ta mới mừng cười, nhìn xem ngọc đế giữa trời định phong. Thiên hoàng mở cửa các lân, địa ngục cũng mở mấy tuần ngục môn. 10 cửa xem thấy ghê hồn, cho trần coi thử có mà hay không. Nhìn hoàng cũng lấy lẽ công, cũng cung đồng trừng trị kẻ lòng tà gian. Ấy là đến lúc xê xoan, tam hoàng trở lại là đời Thượng Ngương. Có ngày mở rộng quy khôi, non thần vạn chuyển khùng ngồi xử phân. Huyền cơ mấy tạo xoay vòng, đông về Phật cảnh 10 phần xinh tươi. Lời ông Đức Hòn giáo chủ, cái nôi tiên trưởng đâu đâu, lư bồng hội nghiệp đồng chầu thánh vương. Trụ kia bao nổi phải nhường, võ vương hữu đức đường đường trị dân. Thì ra việc phong thần trở lại, thuyền đóng pha lèo lái cảnh trường. Nhờ ơn trời ban bố đức ân, xin chung cuộc phong thần tại thớ. Đến kỳ 2 danh thầy chạm bảng, trên đài cao gọi các hương linh hồn. Lo lo liệu liệu chịu tiếng trần, có một hội này ráng lập thân. Chớ để trở thì niên chẳng kịp, khuyên ai sớm sớm ráng chuyên cần. Gánh công khởi buổi nghèo nàn, sum vầy một cuộc hớn đàn tội thay. Người nào vẹn chẳng thảo ngây, được kề cửa thánh đài mây an nhà. Lời ông sư vải bán khôi, tôi buồn bốn phía không yên, kẻ giữ hết 8 người hiền còn đâu. Lời ông Ba Thới, càng ngày càng hao càng mòn, 10 phần hết chín chẳng còn người hung. Lời ông Đức Huỳnh giáo chủ, thiên cơ biến đổi can qua, gẫm trong thế giới còn đôi 3 phần. Mau mau kiếp kiếp chuyên cần, chúng sanh còn có lập thân hội này. Nhưng có người còn lại ấy
có thể giữ được 8 thân ô trượt trong thời kỳ thượng ngương chăng? Một thời kỳ mà tất cả đổi hình, cảnh vật đều xinh tươi, khí hậu thanh khiết âm dương. Ngày thì mặt trời mọc, đêm thì có trăng sáng như ban ngày. Từ ông Sư Vải Bán Khôi trở qua ông Ba Thới, Đức Huỳnh giáo chủ đều nhìn nhận là có sự thay hồn đổi xác, phân lão hoàn đồng. Và lời ông Sư Vải Bán Khôi: tu hành nhân đức thử hơn, thay hồn đổi xác nhớ ơn cửu trùng. Hết tục rồi lại đến tiên, giữ lời Phật dạy mới yên mới lành. Lời ông Ba Thới khá bủa câu thả lưới đợi chờ, Phật cho thì phép 1 giờ thoát mơ. Cõi dương gian 3 kiển 3 quê, 3 ngôi 3 chúa trong quê nhất điền. Thương cho người sống ít thác nhiều, linh đơn Phật rưới mai chiều hóa tiên. Lời ông Đức Huỳnh giáo chủ: chừng 7 núi lầu son lộ vẻ, thì người già hóa trẻ dân ôi. Tu hành ắt được thảnh thơi, lại xem được Phật được trời báu thay. Sau lập hội thì già hóa trẻ, khắp hòn cầu đổi xác thay hồn. Đức Ngọc Hoàng mở cửa thiên môn, đặng ban thưởng Phật tiên với thánh. Cố giữ hằng ghi thậm khổ đa, tận diệt nhân gian trật tiên khoa. Lão giả hậu quy nhân ấu giả, ly kỳ thiên định dĩ thiên hà. Và tiếp lời ông Sư Vải Bán Khôi: Phật trời nói chẳng sai lời, Long Hoa là hội Phật trời lập ra. Lập rồi cái hội Long Hoa, chọn người tu niệm đặng rầy bao nhiêu. Chọn lựa còn thử ít nhiều, người lành kẻ dữ còn tiêu kẻ nào. Minh Vương sức thế ngôi cao, lập đời thượng cổ anh hào hiền lương. Chọn người của Phật mến thương, đặng giao mối nước cho Vương Minh Hoàng. Tiếp lời ông Ba Thới: Phật thâu phép chư quốc chư hầu, quy lai thiền nội ứng hầu Phật vương. Đồng chúa thánh vạn thọ an khang, tuế trăng vạn tuế Phật vương thọ tường. Phân chư quốc cống lễ anh tường, tiểu bang lạnh sắc thường thường thọ ân. Đãi yến tiệc chư quốc chư dân, chỉnh tề trễ lại hương dân an phần. Phân thượng hạ quan chức quân thần, phân ngôi phân thứ định phần quan dân. Chúa hớn trào miễn viền viễn hồng ân, trường sanh thọ tuế muôn dân thanh nhàn. Đó là lời ông Sư Vải Bán Khôi và ông Ba Thới. Đồng nhận ở thời kỳ thượng ngương sẽ do Đức Huỳnh Minh Vương ngự thế. Đức Huỳnh giáo chủ ngài cũng nhận như thế, và có thơ rằng: khắp lê thứ biến di thượng hải, dùng phép màu lập lại thượng ngương. Việc thiên cơ không đã tỏ tường, cho trần hạ tường nơi lao lý. Lão còn có bày điều ma mị, mà gạt lừa bổn đạo chúng sanh. Đức Minh Vương ngự ở Nam Thành, đặng phân xử những người bội nghĩa.
Lời ông Đức Huỳnh giáo chủ: đạo đời nào có riêng tư, thượng ngương hồi phục là ngày an cư. Lời ông sư Vải Bán Khôi cũng nhận như ông Đức Huỳnh giáo chủ: các nước chư quốc khiêm nhường, minh vương trị nước như đường cao tôn. Nam Tào Phật ngự rất đông, vua lên thánh điện thì dân thái bình. Lời ông Đức Huỳnh giáo chủ: ngày nào mà Phật tiên vị tọa vị, ấy thời là bình trị muôn dân. Khắp các nơi chư quốc xưng thần, trong bốn biển chúng dân lạc nghiệp. Theo dõi gót người xưa mới kịp, vừng mây lành ngũ sắc hào quang. Phật thánh tiên đông độ bước sang, miền Nam địa phân chia đẳng cấp. Nước cờ mới nay đà khởi sắc, trổ tài hay biển lấp non dời. Dưới cùng trên ảm đạm khi trời, cả thế giới mưa hòa gió thuận. Tạo nên móng thánh quân đặt vững, nơi triều ca gầy dựng tôi hiền. Cùng no bốn biển một cha thôi, bỏ dứt thối hư với tặc tội. Trên có Phật trời soi vạn thế, dưới đầy cơm áo lão về ngôi. Và sau này khi đời Thượng Ngương đã lập, thì nước Việt Nam sẽ đổi quốc hiệu là Hớn Bang. Và điều này ông sư Vải Bán Khôi đã có nói cho già trẻ lo âu. Minh hương khôi phục Hớn Châu phong thần. Lời ông Ba Thới: 18 nước lai giáng hàng đầu, thường năm cống lễ ứng hầu Hớn Bang. Hay là phong thượng hạ quan chức quân thần, phong ngôi phong thứ định phần quan dân. Chúa Hớn Trào niên viên hòn ân, trường sanh thọ tuế muôn dân thanh nhàn. Về quốc hiệu ra này của Việt Nam, Đức Huỳnh giáo chủ cũng công nhận là Hớn Bang hay là Hớn Đàn. Ngũ niên viện tự cơ hàng, đến chừng vi phục Hớn Đàn mới yên. Lời ông Đức Huỳnh giáo chủ: gánh công khởi buổi nghèo nàn, sum vầy một cuộc Hớn Đàn tội thay. Người nào vẹn được thảo ngây, giữa kề cõi thánh đài mây an nhàn. Lời ông Đức Huỳnh giáo chủ: duyên sư đệ mê cảnh Hớn Đàn, lần dò cho thấu nẻo tiên bang. Xuê sang mấy biển nhìn sương gió, lòn cuối chờ trong lúc khải hoàn. Chừng nào thấy được phụng hòn, rồng chầu chớp nháng Hớn Đàn hiển vinh. Một Tây tá quốc an bang, nước nhà cũng đặt Hớn Đàn hiển vinh. Một ngày tựa cũng đã đà lỗi bóng, cớ sao đời còn mãi say xưa. Không tìm thấy đăng hưởng phước thừa, ngày lập hội Tây Vinh cành quế. Vâng, xin thưa các bạn, cùng quý vị, Thanh Long Vlog xin một đăng ký và rung chuông để xem nhiều tập tiếp theo. Và tập 8 này nói về những lời tiên tri rất hay, rất ý nghĩa và rất nên xem. Thì qua giọng đọc qua các sách giảng, từ ông sư Vải Bán Khôi qua ông Ba Thới cho đến Đức Huỳnh giáo chủ, cũng thấy có nhiều đoạn nói về thời gian rất phù hợp nhau.
mà phù hợp cả sấm của cụ Trạng nữa. Trong sấm, cụ Trạng Trình có đoạn viết: Long Vĩ xà đầu khởi chiến tranh, can qua xứ xứ khỏi đao binh, Mã Đề Dương Cước anh hùng tận, thân dậu niên giang kiến thái bình. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long xin kết thúc video. Xin các bạn một đăng ký và một rung chuông. Còn chúc sức khỏe để tiếp tập 8 những lời tiên tri. Xin các bạn một đăng ký để xem tập 8 là tập mình thấy hay nhất trong từ 1 đến 8 tập, và tập thứ 8 này rất hay. Thì xin các bạn một đăng ký để nên xem tập 8. Và cuối cùng Thanh Long Vlog xin chúc sức khỏe, thành công, hạnh phúc. Thanh Long Vlog xin đa tạ và xin cảm ơn các bạn. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn.